Nhiều người hay nhìn vào chiếc xe tăng rồi tặc lưỡi bảo: ôi dào, nó chỉ là cái thùng sắt di động chứ có gì đâu, cứ làm thật dày cái giáp cho là xong. Nhưng nếu mà cuộc sống đơn giản như thế thì các kỹ sư quân sự đã không phải bạc tóc, và chúng ta cũng chẳng có những câu chuyện vô tiền khoáng hậu về cuộc chạy đua giữa Mâu và Thuẫn suốt hơn một thế kỷ qua. Giáp xe tăng không chỉ là sắt thép, nó là tinh hoa của vật lý, là đỉnh cao của hóa học và cũng là hiện thân của sự sinh tồn mãnh liệt nhất. Giáp xe tăng dày cỡ nào? Để hiểu sự cứng, sự dày của xe tăng hiện nay, chúng ta phải quay ngược thời gian về cái thời mà khái niệm xe tăng còn rất mới lạ. Đó là những năm tháng của Thế chiến thứ nhất, khi những con quái vật đầu tiên như Mark 1 của Anh hay Schneider của Pháp bò lồm ngồm giữa những bãi bùn lầy. Lúc đó giáp xe tăng thực chất chỉ là những tấm thép cán nóng cực kỳ cơ bản, không khác gì loại thép người ta dùng để đóng tàu hay làm nồi hơi là mấy. Độ dày của chúng thì cũng khiêm tốn đến mức nực cười nếu so với bây giờ, khoảng trên dưới 1 cm, tức là chỉ dày chưa bằng cái thớt gỗ ở nhà bạn. Mục tiêu của các kỹ sư thời bấy giờ cực kỳ đơn giản. Họ chẳng mơ mộng gì việc chống lại pháo lớn đâu, mà chỉ mong sao cái vỏ đó bảo vệ được kíp lái khỏi đạn súng máy và mấy mảnh văng của lựu đạn là đã mừng rơi nước mắt. Nhưng cuộc sống không giống cuộc đời. Dù đạn súng máy không xuyên qua được lớp thép đó thì một hiện tượng kinh hoàng đã xảy ra. Hãy hình dung như thế này, viên đạn đập vào mặt ngoài của giáp với lực cực mạnh, lớp thép bên ngoài không thủng, nhưng sóng chấn động làm mặt trong của giáp vỡ vụn ra thành hàng ngàn mảnh rất sắc, bay vèo vèo bên trong xe như những lưỡi dao. Kíp lái bên trong chưa kịp mừng vì giáp không thủng thì đã bị chính những mảnh thép vụn của xe gọt cho nát bét. Thế mới thấy sự cứng thời đó còn mỏng manh và đầy rẫy những nguy hiểm. Cái sự yếu ớt ấy buộc người ta phải suy nghĩ khác khi bước sang những năm 1930. Lúc này người ta bắt đầu biết nấu thép bằng cách thêm vào những gia vị như là niken hay là chrome để cho bề mặt của thép cứng hơn hẳn. Nhưng ngặt một nỗi, nếu các bạn làm cái giáp cứng quá thì nó lại giòn như bánh đa. Gặp đạn pháo đập vào là nó nứt toác ngay. Còn nếu làm dẻo quá thì đạn lại xuyên qua dễ, giống như là dùng dao để mà cắt đậu phụ. Cuộc chiến tìm kiếm sự cân bằng giữa cứng và dẻo đã định hình nên toàn bộ diện mạo của xe tăng trong giai đoạn kế tiếp, nơi mà độ dày không còn là thước đo duy nhất cho sự an toàn nữa. Bước sang Thế chiến thứ hai, cuộc chơi đã hoàn toàn thay đổi. Lúc này pháo chống tăng đã trở thành một thứ gì đó cực kỳ khủng khiếp, có thể thổi bay những tấm thép dày đến 50 mm từ khoảng cách cả cây số. Các kỹ sư bắt đầu nhận ra một chân lý thông minh mà sau này đã trở thành kinh điển trong giới quân sự. Thay vì cố gắng làm cho giáp thật dày đến mức xe không chạy nổi, tại sao chúng ta không đặt nghiêng nó đi? Và thế là phép màu của hình học đã ra đời. Hãy hình dung chúng ta cầm một con dao đâm thẳng vào một miếng thịt, nó sẽ xuyên qua dễ dàng. Nhưng nếu các bạn để miếng thịt nghiêng một góc 60 độ, con dao sẽ phải đi qua một quãng đường dài hơn rất nhiều để xuyên qua hết miếng thịt đó, hoặc đen đủi hơn là con dao sẽ bị trượt đi luôn. Xe tăng huyền thoại T-34 của Liên Xô chính là tiên phong cho trào lưu này. Với lớp dày chỉ khoảng 45 mm nhưng được đặt nghiêng một góc cực kỳ dốc, nó tạo ra hiệu ứng bảo vệ tương đương một tấm thép dày gần 100 mm đặt thẳng đứng, tức là hơn gấp đôi. Trong khi đó, mấy ông bạn Đức thời kỳ đầu với xe tăng Tiger 1 vẫn rất tự tin vào xe tăng theo kiểu nồi đồng cối đá, theo kiểu cũ của mình, và vẫn rất tự tin. Nhưng kết quả là Tiger cực kỳ nặng nề, khó xoay sở, trong khi T-34 lại nhẹ nhàng và lì lợm hơn hẳn trên chiến trường. Sau này thì người Đức cũng phải học lỏm bài này của Liên Xô. Nhưng cái sự cứng của thép thời này cũng có những câu chuyện dở khóc dở cười liên quan đến chất lượng nguyên liệu. Cuối chiến tranh, khi quân Đức cạn kiệt các kim loại quý để pha trộn vào thép, giáp của những con xe tăng Đức dù vẫn dày nhưng lại trở nên cực kỳ kém chất lượng. Đạn pháo của quân đồng minh đôi khi không cần xuyên qua, mà chỉ cần đập mạnh vào là cả mảng lớn giáp của xe tăng Đức đã vỡ vụn ra vì quá giòn. Điều này minh chứng cho một điều rằng trong thế giới của xe tăng, cứng không chỉ là con số trên thước đo mà nó còn là một quá trình rèn luyện đầy bí thuật và cả sự giàu có về tài nguyên nữa. Khi chiến tranh kết thúc, cứ ngỡ là giáp thép đã đạt đến đỉnh cao, nhưng rồi một gáo nước lạnh dội thẳng vào các nhà thiết kế xe tăng. Đó là sự xuất hiện phổ biến của đạn nổ lõm. Đây chính là vũ khí làm cho mọi lớp thép dày nhất thời bấy giờ trở thành đồ bỏ đi. Bạn nghĩ rằng đạn nổ lõm nó dùng sức mạnh va chạm để đập thủng xe? Không hề, nó dùng một nguyên lý vật lý rất kỳ dị. Khi quả đạn chạm vào giáp, nó kích nổ một khối thuốc nổ được tạo hình đặc biệt, tạo ra một luồng kim loại nóng chảy, thường là đồng, bắn đi với tốc độ kinh hoàng lên đến 8 tới 10 cây số mỗi giây. Áp suất khủng khiếp đến mức thép không kịp vỡ ra mà bị đẩy sang hai bên như chất lỏng. Lúc này dù các bạn có đắp thép dày đến nửa mét thì những quả tên lửa vác vai rẻ tiền cũng có thể nướng chín kíp lái bên trong chỉ trong vòng một nốt nhạc.
Những năm 50 và 60 của thế kỷ trước chính là thời kỳ đen tối nhất của xe tăng, khi mà người ta bắt đầu nghĩ rằng có lẽ kỷ nguyên của những cỗ máy bọc giáp đã chấm dứt vì Mâu đã đi quá xa so với Thuẫn. Trong cơn tuyệt vọng đó, các kỹ sư phương Tây và Liên Xô lại lao vào một cuộc đua mới. Họ nhận ra rằng thép đơn thuần đã chạm đến giới hạn vật lý của nó. Nếu muốn sống sót, xe tăng phải thay đổi bản chất của lớp vỏ bảo vệ. Họ bắt đầu thí nghiệm với đủ loại vật liệu kỳ quái, cao su, nhựa đến cả thủy tinh và gốm sứ. Và chính từ sự bế tắc này, một cuộc cách mạng mang tên giáp phức hợp đã nhen nhóm xuất hiện, hứa hẹn một sự hồi sinh mạnh mẽ cho những vị vua của chiến trường. Và rồi bước ngoặt vĩ đại đã đến vào những năm 1970 khi người Anh công bố loại giáp Chobham huyền thoại. Đây chính là lúc khái niệm cứng của xe tăng được định nghĩa lại hoàn toàn. Thay vì dùng một khối thép đúc đặc như trước, người ta bắt đầu làm ra những lớp xếp chồng lên nhau khổng lồ. Hãy hình dung lớp giáp bây giờ nó gồm nhiều lớp kẹp lại với nhau. Một lớp thép mỏng bên ngoài, rồi đến một lớp gốm cực kỳ cứng, rồi đến các loại polymer, cao su và cuối cùng mới là những thép dày ở trong cùng. Tại sao lại dùng gốm? Nghe có vẻ vô lý, vì gốm là thứ chúng ta dùng làm bát ăn cơm, rơi cái là vỡ đúng không nào? Nhưng trong thế giới xe tăng, gốm lại là khắc tinh của đạn nổ lõm. Khi luồng kim loại nóng chảy của đạn bắn vào, lớp gốm này sẽ vỡ vụn một cách có tính toán. Những mảnh vỡ siêu cứng của gốm sẽ làm chệch hướng, làm nhiễu loạn và tiêu tán năng lượng của luồng nhiệt đó trước khi nó kịp chạm vào lớp thép bên trong. Kết quả là một lớp giáp phức hợp chỉ dài khoảng 20 đến 30 cm nhưng lại có khả năng bảo vệ tương đương với cả mét thép đặc. Đây chính là lý do vì sao những con xe như là M1 Abrams của Mỹ hay Challenger của Anh trông có vẻ vung vức, xù xì nhưng lại lì lợm đến mức khó tin. Và đỉnh điểm của sự cứng phải kể đến việc người Mỹ đưa uranium nghèo vào giáp của xe tăng M1 Abrams. Uranium nghèo có mật độ cực kỳ cao, nặng và đặc hơn chì rất nhiều. Khi được chèn vào giữa các lớp giáp, nó tạo một rào cản gần như không thể xuyên phá đối với các loại đạn xuyên thông năng, những loại đạn chuyên dùng để đục thủng xe tăng bằng tốc độ siêu thanh. Trong khi phương Tây say mê với các loại giáp phức hợp dày cộp và đắt đỏ, thì người Nga lại có một hướng đi khác cực kỳ thông minh và có phần điên rồ, đó là giáp phản ứng nổ. Nếu bạn nhìn vào những con xe tăng như T-72, T-80 hay T-90, bạn sẽ thấy trên vỏ xe có hàng trăm cái hộp nhỏ, nhìn như những viên gạch lát tường. Bí mật nằm ở chỗ, bên trong những cái hộp đó chính là thuốc nổ. Nghe thì có vẻ ngược đời, xe tăng sợ nổ mà lại đắp thuốc nổ lên người để làm cái gì? Nhưng đây mới là cái hay. Cái hộp đó được thiết kế chỉ nổ khi một quả đạn tên lửa bắn trúng. Khi quả đạn chạm vào, thuốc nổ bên trong hộp sẽ nổ ngược trở ra. Lực nổ này không nhằm triệt tiêu quả đạn bằng sức mạnh thuần túy, mà nó đẩy một tấm thép chắn bên trong cái hộp bay chéo qua đường đi của quả đạn. Tấm thép này sẽ chém đứt luồng nhiệt của đạn nổ lõm hoặc làm gãy thanh xuyên động năng của đối phương. Đến ngày nay, chúng ta bước vào một thời đại mà sự cứng của xe tăng không còn nằm ở vật lý thuần túy nữa. Các kỹ sư nhận ra một giới hạn đau đớn. Nếu cứ tiếp tục đắp thêm giáp, xe tăng sẽ nặng đến 80-90 tấn. Cầu nào chịu nổi, máy bay nào có thể chở xuể. Và thế là họ nghĩ ra một cách tiếp cận hoàn toàn mới, giáp ảo hay còn gọi là hệ thống bảo vệ chủ động. Đây chính là đỉnh cao của công nghệ xe tăng. Hãy tưởng tượng xe tăng bây giờ được trang bị những mắt thần, đó là các radar siêu nhỏ xung quanh xe. Khi một quả tên lửa đối phương vừa rời bệ phóng và bay với tốc độ kinh hoàng, radar sẽ phát hiện trong vài phần nghìn của giây. Máy tính sẽ tính toán quỹ đạo và ngay lập tức ra lệnh cho một hệ thống đánh chặn phóng ra một chùm đạn hoặc một quả đạn nhỏ để tiêu diệt tên lửa đó ngay trên không trung, cách xe tăng vài chục mét. Xe tăng bây giờ giống như một chiếc khiên vô hình bao quanh, kẻ thù chưa kịp chạm vào cái vỏ thép đã bị đánh chặn tan xác pháo rồi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy hay, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp.